Konnichiwa, xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cho các bạn cái nghề nghiệp của mình, đó là nghề hướng dẫn viên. Chính xác hơn là nghề hướng dẫn viên du lịch tiếng Nhật nha các bạn. Trong đoàn mình dẫn lần này thì tổng cộng hơn 100 khách. Trong đó có 5 khách Nhật thì mình take care. Còn lại gần 100 khách Việt Nam kia thì có mấy bạn hướng dẫn khác tiếng Việt nha các bạn. Khi đón được khách rồi thì trên đường từ sân bay đi về khách sạn thì bạn thêm một lần nữa xác nhận chương trình với khách, coi có khớp với chương trình của mình không nha. Nếu mà không khớp thì bạn phải báo điều hành để mà điều chỉnh lại cho hai bên nó hợp với nhau nha. Khi bạn check in khách sạn thì bạn phải nắm được cái thông tin cơ bản của khách sạn đó, giống như là địa điểm ăn sáng, thời gian mấy giờ đến mấy giờ, hồ bơi, gym, spa, các dịch vụ khác ra sao để mà khách biết nha các bạn. Trong cái quá trình mà từ sân bay về tới khách sạn thời gian cỡ 40 phút thời gian này rất quan trọng. Các bạn phải nắm được tâm lý của từng khách để sau này những ngày tiếp theo mình bán option tour hay mình dẫn tour thì nói chuyện dễ dàng thuận lợi hơn, biết được sở thích, sở ghét của từng người nha các bạn. Đó, mấy anh tài xế với hướng dẫn cùng mình ăn sơ sơ vậy thôi, có sức ăn xong đi tour tiếp nha các bạn. Đó. Chào anh. Khi ăn uống set menu ở nhà hàng các bạn phải nắm được cái thực đơn menu và dịch sẵn cách ăn uống ra sao luôn nha các bạn. Nhiều khách nó không hiểu được cách ăn lẩu ra sao, bỏ này trước bỏ này sau, rồi gọi cuốn đồ này nọ, cuốn ra sao, chấm với nước nào. Tùy từng cái tour mà bạn khuyên khách nên chọn trang phục phù hợp nha. Ví dụ như là đi chùa chiền thì không được mặc váy ngắn quần đùi. Đi đảo thì bạn khuyên khách là nên mang kem chống nắng hay là đồ bơi đó. Các bạn hướng dẫn viên quốc tế mới vào nghề thì khi đi tour các bạn phải ghi nhớ những cái thuyết minh về cái địa điểm đó, phải dịch sẵn ở nhà đi và học thuộc nó để mà khi mình dẫn mình nói được trơn tru hơn, chứ khi đó mình tra thì không kịp rồi. Các bạn có thể là ghi vào giấy những cái từ mà khó nhớ thì các bạn ghi vào giấy sẵn đi, thì quên cái là lật tay ra một cái là có liền. Đó thì đó là cái cách mà mình mới vào nghề mình cũng hay sử dụng nha các bạn. Các bạn hướng dẫn viên quốc tế thì ngoài cái am hiểu về di tích đó, các bạn phải am hiểu rộng ra về cuộc sống, văn hóa, sinh hoạt con người. Các bạn không thể nào mà nói về di tích không được thì cái cuộc trò chuyện hay cái tour đó nó trở nên rất nhàm chán nha các bạn. Khi mà gần kết thúc cái điểm tham quan thì bạn phải gọi tài xế trước để tài xế nổ máy cho xe nó mát. Rồi thêm nữa là đến đúng giờ, chứ không thôi khách đợi không được. Mình có thể đợi được nhưng mà khách không thể đợi các bạn được nha. Có một điều chú ý là về giao thông nha các bạn. Khi các bạn qua đường thì nhớ chú ý cẩn thận, chỉ dẫn đàng hoàng, đi cùng chứ không thôi là để xảy ra tai nạn. Tại vì khách không quen lắm với lại giao thông của Việt Nam để xảy ra tai nạn là rất là mệt nha, giải quyết rất là lâu dài và là phức tạp. Thêm một điều lưu ý nữa là bạn phải nói khách là để giấy tờ tùy thân trong locker khách sạn khóa lại trong quá trình lưu trú ở đây. Tại vì khi ra ngoài mà tới chỗ đông người mà bị móc túi đồ thì không thể về nước được nha các bạn, phải làm lại mất nhiều khi gần cả tháng. Riêng về cái phần trang bị cá nhân của hướng dẫn thì các bạn đi thì các bạn nhớ trang bị thêm nước uống và ít bánh kẹo gì đó. Vì khi các bạn đói thì các bạn không thể như khách được, đói là ăn không liền, còn hướng dẫn là không được như vậy. Hướng dẫn thì đói thì nhai cục kẹo rồi tiếp tục chương trình thôi, chứ không thể nào nói khách là tôi đói quá thôi dừng ăn cái đã nha, không được nha bạn.
Ngoài ra các bạn phải trang bị là giày dép mũ nón phù hợp nữa. Nếu có đôi giày tốt thì các bạn đi cả ngày thì nó không bị đau chân, phồng chân nha các bạn. Về phần ăn uống thì phần lớn khách nước ngoài tới Việt Nam thì người ta không uống đá các bạn, người ta uống bia nước là lạnh không à, nên các bạn phải gọi điện thoại trước cho nhà hàng để xác nhận là có để sẵn một số nước uống ướp lạnh vậy á, thì khách khỏi đau bụng. Chứ thôi khách đau bụng một cái là bạn nhiều khi phải ngủ luôn bệnh viện các bạn, tại vì nhiều khách nước Nhật hay đồ này nọ không hiểu tiếng Anh đấy, thì bạn phải ở lại đó rồi coi bác sĩ nói gì để mình dịch lại cho khách hiểu, cho khách đỡ lo lắng. Khi mà đi đảo mùa hậu Covid này á, thì các bạn với khách nước ngoài á, các bạn phải chụp hình passport trước gửi xuống cho công ty tàu bè á, người ta lo làm giấy tờ trước buổi sáng. Không thôi các bạn tới rồi bạn mới kê khai giấy tờ đồ này nọ là các bạn xếp hàng nhiều khi là mất cả tiếng luôn nha các bạn. Bạn đợi không sao nhưng mà khách đợi thì khách sẽ bực mình đấy. Đối với tour tàu biển thì an toàn trên hết nha các bạn. Các bạn phải luôn bảo khách là mặc áo phao khi di chuyển trên tàu và cả lúc bơi luôn, không để khách mà không mặc áo phao mà nhảy xuống được. Tại vì nhiều khách tự tin mà nhảy xuống giữa chừng chuột rút gì đó xong chết đuối luôn, chìm luôn. Cái này rất là phức tạp luôn, liên quan tới pháp luật nữa, công ty du lịch rồi công ty tàu bè rồi cả hướng dẫn rồi tùm lum tà la ảnh hưởng á, rất là nặng luôn nha. Về các trò chơi thể thao á, có tính phí riêng ngoài tour á, thì các bạn nên cho khách là xem cái bảng giá niêm yết luôn, chứ không thôi là các bạn nói giá nhiều khi quên nói sai, là khách mà biết được cái là nhiều khi kêu công ty du lịch á đền nguyên một cái tour luôn nha các bạn, là coi như là lỗ nặng luôn á, là vì ảnh hưởng danh tiếng của vừa công ty vừa hướng dẫn viên đó nữa. Phỏng vấn cái cảm giác của em như thế nào? Sướng anh ơi. Sướng nó ra sao em miêu tả đi. Nhiều cá, nhiều san hô. Nhiều cá nhiều san hô. Em là du khách từ nước nào tới? Em là người Bắc Ninh. Người Bắc Ninh. Còn bạn này? Em người Thái Bình. Người Thái Bình nha các bạn. Nha Trang thế nào? Biển đẹp chứ? Đẹp. Thân thiện. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn một kỳ nghỉ vui vẻ. Cái tour đảo thì di chuyển đảo này đảo kia thì các bạn nên gọi cano trước 20 phút tới nửa tiếng để họ tới kịp giờ. Không thôi là nếu mà trễ cái này thì nó lan qua đảo kia trễ, rồi lan qua giờ ăn trưa trễ, rồi lan đủ thứ trễ luôn nha các bạn. Ăn uống trên đảo cũng vậy. Các bạn khi mà ổn định cho khách cái chỗ bơi lội, cái chỗ nằm nghỉ xong á, các bạn phải ngay lập tức tới nhà hàng để xác nhận cái chỗ trước là khách bàn mình ăn ở đâu, món gì, xác nhận thêm lần nữa cho chắc đó, để mà trưa một cái đúng giờ đó xác nhận với nhà hàng, rồi đúng giờ đó cái bụp một cái là dẫn khách tới là có đồ ăn luôn. Cho nếu mình không xác nhận thì nhiều khi tới đó thì nhà hàng nói bận đồ này nọ, đợi một tí, nhiều khi đợi một tí mà thành nửa tiếng luôn nha các bạn. Em tên gì? Facebook Hoàng Mai Hương nha. Hoàng Mai Hương nha các bạn. Hoàng Mai Hương combo du lịch khách sạn rồi có tour rồi luôn phải không? Đúng rồi, combo du lịch toàn quốc luôn. Ok. Đặc biệt là Nha Trang. Đặc biệt Nha Trang nha các bạn. Hồi trước em có hướng dẫn khách ở Nha Trang không? Đúng rồi, ngày xưa em dẫn khách Trung Quốc á. Ồ vậy hả? Trời ơi. Ok, chúc em khách Trung Quốc sớm quay lại. Ok, em bye bye. Thêm một điều về ăn uống nữa nha các bạn. Thì có nhiều khách nó quốc tịch khác nhau thì có dị ứng một số thứ gì đó. Nhưng mà khách Nhật người ta ít ăn được cái mùi rau ngò các bạn. Khách Ấn Độ rồi khách tùy tôn giáo đồ này nọ nữa thì người ta sẽ không ăn thịt này thịt kia. Nên là các bạn phải nhớ cái đó để mà nói nhà hàng làm cho phù hợp, hay là dặn điều hành á, nhiều khi điều hành người ta quên thì mình lên mình xác nhận lại cái mình loại cái món đó ra.
Xong thôi để mà khách mà tới buổi mà dọn ra mà không ăn được thì khách buồn, mình cũng buồn luôn nha các bạn, là không có gì luôn. Thêm một điều rất quan trọng về tour biển đảo đó, các bạn phải luôn chuẩn bị một vài viên thuốc xay sống xay tàu trên người nha. Nhiều khách ói mực xanh mực vàng, ói liên tục từ đầu đến cuối luôn các bạn, đòi về ngay lập tức luôn, mặc dù chi phí mướn cano về là rất cao. Với hại hơn nữa là một khách đòi về thôi, còn những khách kia ở lại sao mình đưa khách về, rồi làm cách nào khách về khách sạn được, nhiều khi ngôn ngữ bất đồng ấy. Nên các bạn chuẩn bị một vài viên thuốc là rất cần thiết đó, thì nó sẽ giúp ích bạn những cái lúc mà bạn không ngờ tới đấy. Các bạn hướng dẫn viên mới vào nghề á, thì các bạn phải đi một điểm thì ít nhất là vài lần và ghi chú cẩn thận là điểm nào bán vé, điểm nào lấy hóa đơn, rồi nhà hàng, rồi nhà vệ sinh, nhà tắm ở đâu. Chứ nhiều khi khách hỏi là mình không biết, là mình lơ ngơ mình chạy tới chạy lui hỏi là rất là phiền phức và mất thời gian nha các bạn. Khách cũng đánh giá mình là chuyên môn nghiệp vụ, là chưa phải chuyên nghiệp nữa. Tùy mỗi quốc tịch nha các bạn, thì có một cái cách ăn, dụng cụ ăn khác nhau. Có nước ăn đũa được, có nước chỉ ăn nĩa dao thôi à, nên các bạn nhớ cái đó để mình kêu nhà hàng chuẩn bị trước nha. Đó. Chào các bạn, bây giờ là mình ăn trưa nha. Trưa nay hướng dẫn ăn nội bộ đơn giản thôi, canh chua cá gì đây, rồi cà tím, rồi mực, vậy thôi, đơn giản vậy thôi. Em hướng dẫn gì, tên giới thiệu luôn, em tên gì? Em tên Phi. Anh Phi. Dạ, xin hỏi anh tên gì ạ? Em tên Toàn. Dạ, chào anh. Dạ, em tên Trí nha. Trí. Trí dễ thương. Trí trai thẳng nhất. Khi mà mình đợi chờ khách á, có thể khách đi spa hay là mình thả xuống một cái siêu thị hay là một cái shopping mall nào đó để khách mua sắm á, thì các bạn đừng có đi đâu xa cái điểm đó, chọn một cái quán xá cà phê nào ngồi nghỉ ngơi gì đó gần thôi, để khách gọi hoặc là nó có vấn đề thắc mắc thì mình chạy tới một cái liền. Các bạn chạy xa quá thì gọi chạy về không kịp nha bạn. Khi đi spa thì các bạn cũng phải hỗ trợ khách để phiên dịch khách hiểu một tí. Thì nhiều khi khách bị bỏng hay là bị cháy nắng hay là bị phẫu thuật hay là chỗ này bị đau rồi á, thì bạn nói lại với cái nhân viên spa, làm chỗ này mạnh, chỗ này yếu, hay là chăm sóc chỗ này nhiều hơn đó. Cố gắng chăm sóc khách kỹ một tí thì khách sẽ rất vui vẻ và trở thành bạn bè của bạn. Đối với du khách Nhật Bản nha các bạn, thì rất là thân thiện, tử tế và cũng rất là giữ khoảng cách. Các bạn đừng có sỗ sàng quá, hãy từ từ, kiên nhẫn, vui vẻ, hòa đồng, thân thiện, nhiệt tình thì khách sẽ rất quý bạn nha. Nhiều khi là mời bạn qua Nhật rồi tới nhà rồi chơi luôn. Đó, mình là cái người mà đã trải qua như vậy rồi các bạn, mình được khách mời tới Nhật chơi rồi. Các bạn hướng dẫn viên thì nên bỏ túi sẵn vài cái quán ăn ngon, ăn Âu, ăn Ý, ăn Nhật, ăn Mỹ gì đó, thì khi khách hỏi một cái là mình trả lời được liền luôn, là mình biết được quán đó ngon, là tới ăn thì khách khen, khách tin tưởng mình hơn. Chứ mình hỏi một cái nói là tôi không biết thì rất là kỳ nha các bạn. Nếu bạn không biết thì bạn nói là tôi sẽ tìm và báo lại ông bà sau, rồi mình trong lúc thời gian chờ đợi hay rảnh rỗi gì đó mình tìm nhanh nhất có thể đó, để mà báo cho khách biết là nhà hàng đó ngon nên ăn.
Gặp cái tour đi đánh golf thì các bạn phải chịu khó dậy sớm hơn tí. Tại vì cái giờ tee off, giờ bắt đầu đánh thì giả bộ như là 8 giờ thì các bạn 7 giờ các bạn xuất phát rồi, để tới khách chuẩn bị thay đồ đạc rồi tập vợt trước khi vô trận nữa các bạn. Chào em có thể giải thích quy trình khách vô đây thì đưa gì trước không? Để mà có thể đánh gôn, tiến trình đánh gôn được không? Để giải thích cho các bạn mới vô nghề hiểu rõ hơn về cái nghề hướng dẫn viên đấy. Mới vô khách đưa cái gì đọc tên ra là em biết hay sao? Hay là có cái code sẵn? Đọc tên thôi được phải không? Nếu mà có đặt trước đúng không? Nhưng mà phần lớn là đặt trước chứ phải không? Tới bất ngờ không có đi về xui lắm. Đặt tên xong em đưa cái thẻ gì? Bit test đó để làm cái gì? Để ghi điểm hay sao? Ghi gậy ghi số rồi phải không? Rồi chìa khóa locker nữa đúng không? Rồi. Anh thấy lúc nãy bên kia có một cái quầy bán đồ, có cho thuê giày nữa phải không em? Thuê giày, thuê gậy, rồi những cái khác là phải mua chứ không thuê đúng không? Em ơi, một lần quýnh gôn gì thì bao nhiêu tiền em? Tầm 100 đô không? Tầm đó 3 triệu với khách thì là 3 triệu. 3 triệu cái gói đó là nó bao gồm giày dép đồ này nọ chưa, hay là 3 triệu chỉ là đánh thôi? 3 triệu là gồm phí sân, phí cách đi và phí xe điện. Phí sân, phí cách đi và phí xe điện nha các bạn. Vậy hồi trước anh đánh 2 triệu mấy vậy thì chắc là có hợp đồng thì nó khác phải không? Hoặc là member nó khác phải không em? Dạ đúng rồi, member hoặc là đi cùng với member thì Ok, thế em làm lễ tân golf này lâu chưa? dạ chưa anh. Vậy mới hả? Dạ. Trước giờ em được cầm gậy chưa? Có cầm rồi. Có cầm rồi, biết quýnh sơ sơ không? Dạ không, em mới mà. Mới hả? Em tên gì? Em tên Vi. Vi nha các bạn. Thế Vi trước giờ làm du lịch hay là làm bên ngành khác rồi qua đâu golf? Trước em học du lịch em cũng mới vừa ra trường. Mới vừa ra trường thôi bạn, vậy là 23 tuổi, 24 tuổi gì đó phải không? 22 ạ. 22 thôi nha các bạn. 22 nhìn giống như 17 á. Sân. Đây là mấy em cách đi nha. Công việc rất là vất vả, ngày nào cũng đứng ngoài nắng hết nha các bạn. Thì nhưng mà thu nhập cũng cao đấy, tháng vài chục triệu đấy nha các bạn. Thì cần sử dụng lúc nào khi mà khách yêu cầu đánh thì mình đánh thử một trái hay sao? Không thì chỉ người ta thôi. Hả? Chỉ người ta. Chỉ người ta đối với những người mới phải không? Là mình biết cách đánh để mình chỉ phải không? Vậy là ngoài đó là một dàn cách đi đang tập luyện. Không có. Đúng rồi, Có khách không? Cách đi nhưng mà là khách luôn. Cách đi là khách là sao? Có nghĩa là họ hôm nay họ nghỉ thì họ bỏ một ngày ra họ chơi. Đặt chơi luôn. Đúng rồi. Chứ công ty không trả, tự bỏ tiền ra chơi. Đúng rồi. Sao tốn vậy? Thì đam mê. Đam mê. Cách đi gì mà vậy luôn. Còn người mặc váy đỏ là sao? Là khách đó, là cách đi là khách đó. Cách đi mỗi ngày làm ở đây mà hôm nay là off, là tự bỏ tiền ra chơi. Đúng rồi, thích là chơi thì bỏ tiền. Quá dữ luôn á. Không ngờ luôn á. Có một bật mí nhỏ nhỏ là đó không phải là khách nha các bạn, đó là những cái em kết đi. Kết đi là đi theo nhặt bóng với lại hỗ trợ cho khách đánh á, là nhân viên á. Nhưng mà hôm nay ngày nghỉ, các bạn ấy tự bỏ tiền ra thuê sân tập và đánh. Đúng là một thú vui rất là tốn kém đối với nghề nghiệp của mấy em ấy là kết đi nha các bạn. Lúc nãy như mình nói á, mấy em cách đi thì tự bỏ tiền ra để tập đánh. Không biết cái nguyên nhân nào dẫn đến cái chuyện đó, hay là đam mê đánh gôn quá hay sao, hay là đánh gôn tốt hơn để mà hướng dẫn khách được. Để mình hỏi thử xem nha. Chào em. Dạ. Em tên gì? Em tên Hòa. Hôm nay là ngày nghỉ của em. Dạ. Là em bình thường là một cách đi, nhưng mà tại sao hôm nay em lại tự bỏ tiền túi ra đánh golf? Em đam mê anh. Đam mê. Rất là thể thao, hôm nay là y chang khách luôn nha các bạn. Thế cho anh hỏi là đánh gì công ty có hỗ trợ không? Dạ có anh, được tính phí member anh. Được tính phí member là rẻ hơn khách bình thường một chút ha. Nhưng mà vẫn còn rất cao so với cái giá của môn thể thao khác. Đúng đánh golf mà. Thì em được đánh một ngày hay là một buổi sáng thôi? 18 hố. 18 hố. Dạ, thì hiện tại là em đánh được mấy hố rồi? Em chưa đánh. Chưa đánh, là mới tập thôi á. Thì em làm nghề này được bao lâu rồi? 5 năm rồi. 5 năm mà em càng làm em cảm thấy đam mê cái này. Hay là có mục đích khác, em tập vì cái gì? Không, vì đam mê chứ anh. Vì đam mê, các bạn kia cũng vậy. Dạ đúng rồi. Các bạn. Anh có biết là từ golfer mà trở thành thầy luôn á. Từ cách đi các bạn, mà tự bỏ tiền túi ra mà để đánh golf ngày nghỉ
Và phí rất cao nha bạn, chứ không phải rẻ đâu, không phải là được công ty hỗ trợ phí member nhưng vẫn còn rất cao. Mình trước giờ mình dẫn khách đi đánh golf nhiều lần mà mình chưa nghĩ tới cái chuyện này. Tại sao không cho đánh thường xuyên lúc ngày off của mình? Không có sân hay sao? Phải, ý là thu nhập mình làm ra thì mình Cân đối nha các bạn, chứ không phải mấy em đó quá giàu có để mà ngày nghỉ nào cũng đánh đâu. Tại đi một ngày gì nhiều khi có 300-500 ngàn thôi nha bạn. Nên là đánh lần là coi như là hôm đó là móm luôn. Cú gôn đầu tiên là trúng đích, trúng cây dừa thiệt to. Em này rất có vẻ chuyên nghiệp á. Cú đầu tiên trúng cây dừa nha các bạn. Thì khi đánh thì bước đầu tiên cơ bản thì chân tay ra sao em? Song song với mặt gậy. Chỉnh bóng theo hướng mình đánh. Phải thoải mái tinh thần nha các bạn. Đánh bằng vai thôi chứ không được bằng cổ tay hả? Rồi đánh gôn. Cái cảm giác đánh rất quan trọng nha các bạn. Rồi trái thứ hai, có khi nào một phát mà từ đây vô lỗ luôn không? Wow, giỏi nha, thử xem. Cái này lỗ này nó hơi to các bạn, vô không nổi. Mình chia sẻ cái bài hôm nay là chia sẻ chung thôi nha các bạn. Sau này mình sẽ làm từng cái video riêng biệt nữa. Từng cái tour thì mình sẽ có một cái bài riêng, đi sao từ đầu đến cuối ra sao. Chứ hôm nay cái thời lượng hôm nay thì mình không thể nói được hết tất cả về cái nghề của mình được. Nó rất là rộng lớn bao la luôn. Các bạn thấy thế nào? Nghề hướng dẫn viên có thú vị không? Có vui không? Sung sướng không? Tất nhiên là có rồi các bạn. Thì nó có nhiều niềm vui và cũng có rất nhiều nỗi khổ. Thì bây giờ mình bắt đầu chia sẻ về cái chuyện đó nha. Cái niềm vui là bạn được đi rất là nhiều nơi. Bạn được ngắm nhìn rất là nhiều cảnh đẹp. Và nhiều khi là bạn ngắm rất là nhiều lần một cái cảnh đẹp đó luôn, đến nỗi mà bạn không còn thấy nó đẹp nữa và bạn thấy nó nắng, nó nóng, nó chán rồi. Nhưng mà đối với những người khác thì rất là vui sướng nha các bạn. Rồi bạn được trải nghiệm nhiều món ăn ngon của nhiều vùng miền khác nhau. Nếu mà bạn là một hướng dẫn viên quốc tế hay là nội địa gì đó có bản lĩnh thì các công ty nó giao cái tour xuyên Việt cho các bạn. Thì các bạn đi từ đầu đỉnh đầu, địa đầu tổ quốc, từ cái Phan Xipang mà nó đi xuống mũi Cà Mau luôn đó. Rất là nhiều món ăn khác nhau đó. Các bạn tha hồ là nếm trải nghiệm các món ăn địa phương của từng vùng miền. Rồi bạn được gặp gỡ nhiều người, nhiều giới tính đó. Mình nói giới tính 1, 2, 3 có luôn nha các bạn. Rồi các nghề nghiệp khác nhau, rồi các sở thích hay là các thú vui khác nhau của từng khách. Thì bạn nói chuyện với những người khách đó thì cái trải nghiệm cuộc sống của bạn sẽ phong phú hơn. Bạn sẽ học được nhiều điều trong cuộc sống nó nhanh hơn đó. Rồi về thu nhập nữa các bạn. Nếu các bạn là một hướng dẫn viên giỏi, am hiểu các địa điểm và làm việc uy tín với các công ty, uy tín với khách thì các bạn sẽ luôn nhận được những lời mời của các công ty là dẫn tour này, tour kia, tour khó, tour VIP rồi này nọ. Thì thu nhập các bạn sẽ cải thiện rất là nhanh chóng luôn nha. Để đó mình chia sẻ chi tiết vào những video sau nha các bạn. Rồi bây giờ mình tiếp tục tới cái nỗi khổ của hướng dẫn viên nha. Ví dụ như là bạn đang đi xuyên Việt đi, từ tỉnh này qua tỉnh khác, bạn buồn ngủ sửng sốt luôn, nhưng mà bạn không thể ngủ được. Khách có quyền đó nhưng mà bạn không có quyền đó. Bạn phải thuyết minh cho khách, thuyết minh hay nữa nha, chứ thuyết minh mà dở là khách không chịu đâu nha. Cho dù bạn mệt mỏi nhưng mà đầu óc bạn phải luôn tập trung tỉnh táo. Tại vì chỉ cần một cuộc gọi bị nhỡ hay ngủ quên một cái thôi thì có thể là lỡ một chuyến bay, và đền tiền một chuyến bay đó rất là nhiều tiền nha các bạn. Rồi khách đêm hôm rồi đau bụng, đau dạ, rồi mất đồ, giật đồ gì đó, rồi gây gổ đánh nhau. Rồi bạn gọi cho bạn
thì bạn cũng phải tới mà giải quyết thôi. Bạn giải quyết thì không được thì kêu công an hay là gọi bác sĩ hay là cái gì đó, nhưng mà trách nhiệm chính nhất cũng là bạn, và bạn đưa ra cái hướng giải quyết nhanh và chính xác nhất. Ví dụ như là khách mất đồ thì bạn dẫn tới công an, thì làm việc với công an là phiên dịch giấy tờ đồ này nọ là mất mấy tiếng ròng nha các bạn. Trong khi mấy tiếng đó là bạn kẹt một cái đoàn khách của mình nữa thì ra sao? Bạn phải quyết định nhanh chóng và chính xác nhất có thể. Còn nhiều điều mình muốn chia sẻ nữa, nhưng mà thời lượng của video hôm nay là có hạn các bạn, thì mình sẽ hẹn các bạn một video khác về tour nữa. Mình sẽ chia sẻ nhiều hơn về cái nghề của mình. Thì cảm ơn các bạn đã xem video. Chúc các bạn luôn may mắn và thành công trong cuộc sống nha.